Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Tin quốc tế. Sản lượng thịt lợn của Trung Quốc quý 1 năm 2024 giảm lần đầu tiên sau 4 năm. Sản lượng thịt lợn của Trung Quốc quý 1 năm 2024 giảm lần đầu tiên sau 4 năm do thị trường tiếp tục dư cung trầm trọng vào năm ngoái. Theo dữ liệu từ Cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc, sản lượng thịt lợn quý 1 năm 2024 giảm 0,4% so với quý 1 năm 2023, đạt 15,83 triệu tấn, do Trung Quốc tiêu hủy 194,55 triệu con lợn, giảm 2,2%. Dữ liệu cho thấy quy mô đàn lợn của Trung Quốc vào cuối tháng 3 năm 2024 đã giảm 5,2% xuống 408,5 triệu con. Trung Quốc, quốc gia tiêu thụ khoảng một nửa lượng thịt lợn trên thế giới, đã khuyến khích các doanh nghiệp chăn nuôi lợn giảm sản xuất sau khi mở rộng mạnh mẽ, dẫn đến giá thịt lợn giảm sút kéo dài. Nước này cũng hạ mục tiêu quốc gia về duy trì lợn nái sinh sản bình thường từ 41 triệu con xuống 39 triệu con. Tuy nhiên, nguồn cung lợn ở Trung Quốc vẫn được dự đoán sẽ vượt quá nhu cầu do số lượng lợn nái có năng suất cao và các công ty không muốn giảm bớt tồn kho sau khi thực hiện các khoản đầu tư lớn. Trong thị trường thịt và gia cầm toàn cầu hàng quý mới nhất, USDA ước tính sản lượng thịt lợn ở Trung Quốc sẽ giảm 3% trong năm 2024. Khủng hoảng trứng gà tại nhiều quốc gia trên thế giới. Sau khi lắng xuống trong hầu hết các giai đoạn năm 2023, sự bùng phát trở lại đây của dịch cúm gia cầm tại các cơ sở chăn nuôi trên khắp nước Mỹ, Nhật Bản và các quốc gia khác đã khiến trứng gà tăng vọt. Dịch bệnh cúm gia cầm đang đẩy giá trứng lên cao trở lại. Một chục quả trứng loại A lớn hiện có giá 2,41 USD, khoảng 62.000 đồng ở Mỹ, tăng 10% kể từ đầu năm đến nay. Nhật Bản là nước tiêu thụ trứng theo bình quân đầu người lớn thứ hai trên thế giới và trứng là nguyên liệu quan trọng trong ẩm thực của người Nhật. Đất nước này cũng đã ghi nhận giá trứng gà cỡ trung bình tăng từ 179 Yên trên kg, khoảng 30.000 đồng, vào đầu năm lên khoảng 218 Yên trên kg, khoảng 36.000 đồng tính đến ngày 17 tháng 4, tương đương hơn 20%. Như trường hợp ở Mexico, truyền thông địa phương cho biết thời tiết nắng nóng đã khiến nhiều con gà mái chết vì say nắng. Mexico, quốc gia tiêu thụ trứng trên bình quân đầu người cao nhất thế giới, đã chứng kiến giá tăng 30% lên 45 peso trên 1 kg, khoảng 60.000 đồng so với tuần trước. Tại Indonesia, nước sản xuất trứng lớn thứ hai trên thế giới, giá trứng gà thuần chủng cũng tăng hơn 10% kể từ đầu năm, theo dữ liệu từ Cơ quan Lương thực Quốc gia nước này. Tất cả những vấn đề và nguy cơ nêu trên như dịch bệnh, điều kiện thời tiết đã khiến người dân trên khắp thế giới phải tìm cách để đối phó với tình hình giá trứng tăng cao. Tin trong nước. 200 tấn cá chết trên hồ thủy lợi ở Đồng Nai, khoảng hơn 200 tấn cá các loại chết, bốc mùi, nổi trắng lòng ở hồ Sông Mây, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai. Ngày 29 tháng 4, hàng loạt cá nuôi trong làng thủy lợi của đội nuôi trồng thủy sản hồ Sông Mây thuộc xã Bình Minh, huyện Trảng Bom như rô phi, mè, chấm lờ đờ nổi trên mặt nước rồi chết hàng loạt. Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do đơn vị thi công dự án cải tạo đập thủy lợi và nạo vét hồ Sông Mây xả nước, khiến cho mực nước hồ xuống thấp. Nắng nóng gay gắt khiến cho cá thiếu oxy và chết hàng loạt. Hồ Sông Mây có diện tích hơn 300 hecta, là hồ chứa nước tưới tiêu cho khu vực huyện Trảng Bom và huyện Vĩnh Cửu. Hiện, diện tích mặt nước chỉ còn khoảng 2 hecta, độ sâu mặt nước thấp, nơi sâu nhất cao khoảng 1 mét so với đáy hồ. Số lượng cá trong hồ đã chết gần hết, số sót còn lại không đáng kể. Thị trường chăn nuôi cả nước tháng 4 năm 2024. Giá thu mua lợn hơi trên cả nước tháng 4 có chiều hướng tăng so với tháng trước. Thương lái tại một số tỉnh thu mua với giá từ 58.000 đồng đến 62.000 đồng trên 1 kg. Tại khu vực miền Bắc, giá lợn hơi tại Hưng Yên bình quân ở mức 60.133 đồng trên 1 kg, tăng 3.733 đồng trên 1 kg so với tháng trước. Tại Nam Định là 56.429 đồng, tăng 2.429 đồng trên 1 kg. Tại miền Trung, Tây Nguyên, giá lợn hơi giao dịch trong khoảng 59.000 đến 62.000 đồng trên 1 kg, tăng khoảng 1.000 đồng trên 1 kg so với tháng trước. Tùy từng tỉnh cụ thể, Lâm Đồng và Bình Thuận cùng nâng giá lợn hơi lên mức cao là 62.000 đồng trên 1 kg, Ninh Thuận là 60.000 đồng trên 1 kg. Tại khu vực miền Nam, giá lợn hơi cũng tăng theo xu hướng chung của thị trường. Theo đó, các tỉnh có mức giá tăng so với tháng trước cao nhất là Vĩnh Long 59.500 đồng trên 1 kg, tăng 4.250 đồng trên 1 kg, và Bạc Liêu 56.000 đồng trên 1 kg, tăng 3.500 đồng trên 1 kg. Các tỉnh có mức giá tăng từ 1.500 đồng đến 2.300 đồng trên 1 kg là An Giang 58.444 đồng trên 1 kg, Tiền Giang 58.800 đồng trên 1 kg, Đồng Nai 61.833 đồng trên 1 kg.
Hà Nội bắt chó thả rông kiên quyết xử lý theo quy định. Tình trạng thả rông chó, mèo tại các khu vực công cộng không có dọ mõm, dây xích, không có người dắt vẫn đang xảy ra trên địa bàn Hà Nội. Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, theo số liệu báo cáo của các địa phương, hiện nay cả nước có gần 5 triệu hộ nuôi với hơn 7,6 triệu con chó, mèo, nhiều nhất tại Hà Nội trên 426.000 con, Nghệ An trên 355.000 con, Thanh Hóa trên 322.000 con. Tuy nhiên, qua kiểm tra thực tế, tại nhiều địa phương, tình trạng nuôi chó, mèo thả rông còn phổ biến, việc thống kê ở nhiều nơi chỉ chính xác trung bình khoảng 80%. Như vậy, số hộ nuôi và số nuôi chó, mèo thực tế cao hơn nhiều. Trước tình hình diễn biến bệnh dạy có chiều hướng gia tăng, Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Hà Nội đã tham mưu thành phố chỉ đạo các sở, ngành liên quan, đặc biệt là Ủy ban Nhân dân quận, huyện, tăng cường công tác quản lý đàn chó, mèo, chăn nuôi phải khai báo, phải đăng ký và tổ chức tuyên truyền dưới nhiều hình thức để người dân nuôi chó, mèo, nuôi trong khu gia đình, nếu ra ngoài công cộng phải có dọ mõm, có người dắt. Bên cạnh đó, Chi cục Chăn nuôi, Thủy sản và Thú y Hà Nội sẽ tiếp tục tham mưu cho Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Hà Nội hướng dẫn các quận, huyện chỉ đạo quyết liệt trong công tác xử lý chó, mèo thả rông ở nơi công cộng, đặc biệt là giai đoạn khi bệnh dạy đang có nguy cơ gia tăng. Ngoài ra, tất cả xã, phường ở Hà Nội hiện nay đều có đội bắt chó thả rông, đặc biệt là trong nội thành. Điều này thể hiện sự quyết liệt của Hà Nội trong việc tăng cường phòng chống dịch bệnh động vật nói chung, bệnh dạy nói riêng. Thành phố sẽ tiếp tục khuyến khích các địa phương thành lập các đội bắt chó thả rông, vừa đảm bảo thực hiện văn minh đô thị, vừa đáp ứng tiêu chí trở thành vùng an toàn bệnh dạy. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng Chăn nuôi Việt Nam Phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong những bản tin tiếp theo.